Chào các cô chú, anh chị và các bạn. Đây là vòng xoay Nguyễn Bỉnh Khiêm, Điện Biên Phủ, Phan Thanh Giản cũ. Với đặc điểm dễ nhận biết là cái đồng hồ 4 mặt được đặt ở chính giữa. Hôm nay Sài Gòn Mãi Nhớ mời cô chú, anh chị, các bạn cùng đi dạo và thăm lại đường Nguyễn Bỉnh Khiêm nha. Đây là một trong 4 con đường bao quanh thành Phụng do vua Minh Mạng xây năm 1836. Trước tiên, mời cô chú, anh chị, các bạn cùng nhìn ngắm phía bên trái đường nha. Con hẻm kế bên BIDV này, mấy năm trước có quán hủ tiếu bò viên rất ngon, nay đã không còn nữa. Đây là ngã tư Nguyễn Bỉnh Khiêm, Nguyễn Văn Thủ, là đường Tự Đức cũ. Chỗ này có Tân An Đình với dáng vẻ rất cổ xưa. Nhà văn hóa khu phố 3, 36 Bít Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Đa Cao, quận Nhất. Trụ sở di dân giáo phận Dinh tại miền Nam, 32 Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Nhất. Quê hương Trà Gia là quán ẩm thực Trung Hoa, 26 Nguyễn Bỉnh Khiêm. Tòa nhà màu xanh lá nổi bật này là văn phòng công ty taxi Mai Linh. Chỗ này là trung tâm hội nghị tiệc cưới GEM. Địa chỉ số 8 Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Đa Cao, quận Nhất. Tòa nhà này là văn phòng Tổng cục Chính trị thường trực phía Nam. Khách sạn, căn hộ cao cấp Somerset, 8A Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Nhất. Giao thông ở đây đang bị ùn tắc nên các xe ô tô phải di chuyển rất chậm và xếp hàng dài. Nhà hàng hải sản cao cấp Marina, số 6 Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Đa Cao, quận Nhất. Đây là ngã tư Nguyễn Bỉnh Khiêm, Nguyễn Thị Minh Khai, Hồng Thập Tự cũ. Trường tiểu học Nguyễn Bỉnh Khiêm tại số 2 Bít Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Bến Nghé, quận Nhất. Chỗ này là Bảo tàng lịch sử, là Viện Bảo tàng Quốc gia Việt Nam ngày trước. Bảo tàng này đang trong quá trình trùng tu, dự kiến xong vào tháng 10 năm 2024,
Tuy nhiên vẫn thấy mở cửa đón khách vào tham quan đó cô chú anh chị. Mình cũng có dự định sẽ đến tham quan lại kiến trúc cổ này sau khi trùng tu xong vào khoảng tháng 10 tới. Đây là cổng chính sở thú Thảo Cầm Viên Sài Gòn, số 2 Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Nhất. Dọc theo dòng rào Thảo Cầm Viên vẫn còn nhiều cây xanh nên đoạn đường này khá mát mẻ. Nằm ở cuối đường là Bảo tàng Địa chất, là nơi lưu giữ các mẫu vật địa chất khoáng sản của Việt Nam cùng nhiều mẫu sưu tập khoáng vật của các nơi trên thế giới. Đường Nguyễn Hữu Cảnh này là đường mới, ra đời vào năm 2002, dài hơn 3 km, chạy từ đường Tôn Đức Thắng, Cường Đế cũ đến đường Điện Biên Phủ, ngay đầu cầu Sài Gòn đó cô chú anh chị. Giờ mời cô chú anh chị các bạn chuyển sang xem tiếp bên phải đường nha. Tòa nhà Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp miền Nam, 121 Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Đa Cao, quận Nhất. Tòa nhà nhiều sắc màu này là khách sạn Wink, 75 Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Nhất. Trụ sở Chi cục Hải quan Quản lý hàng đầu tư, 73 Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Nhất. Đây là hẻm 59 Nguyễn Bỉnh Khiêm. Mộc Spa and Massage, 43 Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Nhất. Tòa nhà này là Đài Tiếng nói Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, là đài phát thanh Sài Gòn trước năm 75. Nằm ngay góc ngã tư Nguyễn Bỉnh Khiêm, Nguyễn Đình Chiểu, Phan Đình Phùng cũ. Văn phòng Ban Quản lý các khu chế xuất và khu công nghiệp, 35 Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Nhất. Quán cà phê ngon ở chỗ này, không biết có gì đặc biệt mà thấy đông khách quá. Có dịp mình sẽ ghé uống thử. Đây là hẻm 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Văn phòng đại diện Bộ Thông tin Truyền thông tại thành phố Hồ Chí Minh, 27 Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Nhất. Câu lạc bộ thể dục thể thao 25 Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Bến Nghé, quận Nhất. Đây là hẻm 25 Nguyễn Bỉnh Khiêm. Tòa nhà văn phòng Petro Việt Nam nằm ngay góc giao lộ này. Đây là trường trung học cơ sở Võ Trường Toản, được thành lập từ năm 1955. Ngày trước là trường Nam Trung học. Hiện trường vẫn còn lưu giữ những nét kiến trúc từ thời Pháp. Địa chỉ trường là số 11 Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Bến Nghé, quận Nhất. Chỗ này từng là nhà khảo thí thời Việt Nam Cộng Hòa. Sát kế bên là trường Trung học phổ thông Trương Dương. Đây cũng chính là trường Nữ Trung học Trương Dương Sài Gòn trước năm 75. Nơi đây từng là quân y viện của quân đội Pháp, rồi quân y viện Chi Lăng thời Việt Nam Cộng Hòa, trước khi trở thành trường Nữ Trung học Trương Dương Sài Gòn vào năm 1957. Ngôi trường này rất rộng lớn và cũng còn nguyên những nét đẹp cổ xưa. Địa chỉ trường là số 3 Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Bến Nghé, quận Nhất. Đây là tu viện dòng Thánh Phaolô, số 1 Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận Nhất. Đến đây là tiếp giáp đường Nguyễn Hữu Cảnh, là hết đường Nguyễn Bỉnh Khiêm rồi đó cô chú anh chị.
Sài Gòn Mãi Nhớ xin được kết thúc video ở đây. Cảm ơn các cô chú, anh chị và các bạn đã dành thời gian xem qua video này. Mến chào, tạm biệt.